Đừng bao giờ coi thường bọn trẻ bây giờ, giống như cậu thiếu niên này, mới mười mấy tuổi đã là một tên háo sắc. Cậu ta từ lâu đã muốn có được bảo mẫu nhà mình, thậm chí mỗi ngày còn thảo luận với cậu bạn, làm thế nào mới nhanh chén được bảo mẫu. Hôm đó, bố mẹ lúc sẽ qua đêm ở ngoài, dặn dò bảo mẫu Ashley chăm sóc cho cậu. Việc này làm lúc vui thầm trong lòng, mau chóng tiễn bố mẹ đi, đến chào tạm biệt cũng không muốn chào lâu. Bởi vì việc tiếp theo cậu sẽ làm mới là chuyện chính. Lúc nhìn thấy người con gái mình yêu đang nói chuyện điện thoại với bạn trai, cục tức trong lòng bắt đầu nổi lên, cậu ta quyết định phải nghĩ cách để có được cô ấy trước. Thế là đã uống một ngụm rượu vang đẩy lấy tinh thần, sau đó mời Ashley cùng xem phim. Lúc này cậu ta chọn phim kinh dị. Vì cậu ta nghe nói con gái càng sợ thì càng hưng phấn, chỉ cần thêm chút kích thích là vào việc được ngay. Vì thế cậu ta muốn thử một lần. Bộ phim đã bắt đầu nhưng Ashley vẫn đang nói chuyện với bạn trai. Lúc thấy vậy không vui cho nổi, cuối cùng cũng chờ được đến lúc cùng xem phim với người tình trong mộng. Lúc giống như một cậu bé ngoan ngoãn tựa đầu vào vai Ashley, tay còn bất giác đặt lên đùi đối phương. Tình tiết càng lúc càng đáng sợ, Ashley không chỉ ôm lấy miệng mà còn cảm thấy toàn thân run rẩy. Giơ tay nắm lấy tay lúc vô cùng kinh ngạc, trò này hiệu quả vậy sao, thế thì vào việc luôn chứ còn chần chờ gì nữa. Trên đời này cứ lên giường là giải quyết được hết. Ashley lập tức đẩy cậu ta ra, nhưng lúc này một chuyện kỳ quái cũng xảy ra. Đầu tiên Ashley nhận được một cuộc điện thoại mà đầu dây bên kia không nói gì, sau đó ông già Noel vốn đang ở trong nhà lại xuất hiện ở ngoài cửa. Ashley vội vàng khóa cửa lại định báo cảnh sát, lúc cố tình ném điện thoại của cô vào bể cá. Lúc cô đang định nhặt nó lên thì bên ngoài có tiếng gõ cửa, nhìn qua mắt mèo, bên ngoài hoàn toàn không có người. Để thể hiện dũng khí của mình, lúc mở cửa đẩy Ashley về phía sau, đúng lúc này, một bóng đen đè cậu ta xuống. Nhìn kỹ mới nhận ra đó là cậu bạn Garrett. Tiếp theo trên tầng có tiếng kính vỡ, Ashley cầm dao găm đi lên kiểm tra. Trong phòng có một viên gạch, trên đó còn viết nếu ra ngoài sẽ chết. Ashley vô cùng sợ hãi, muốn báo cảnh sát nhưng không có tín hiệu, họ còn nhìn thấy bánh xe ô tô bên ngoài bị đâm thủng. Garrett định chạy về nhà, không ngờ chưa chạy được bao xa thì bị bắn trúng. Ashley lo lắng lúc cũng bị trúng đạn, vội vàng đẩy cậu xuống sàn, mặc dù chỉ nằm dưới nhưng cậu ta cũng rất hưởng thụ cảm giác này. Ôm chặt lấy Ashley không muốn buông tay. Lúc này cậu ta phát hiện bên ngoài xuất hiện một bóng người. Ashley kéo cậu ta chạy lên tầng, trốn vào tủ quần áo. Lát sau, một người thần bí bước vào phòng. Ashley vừa nhìn đã nhận ra người đó là Garrett. Cô lập tức hiểu ngay là cậu nhóc này vì muốn có được trái tim mình nên cố tình bày ra cho anh hùng cứu mỹ nhân. Cô tức giận đứng dậy chuẩn bị rời đi, không ngờ bị lúc tát một phát lăn xuống cầu thang. Lúc vì muốn có được người con gái mình yêu, không tiếc trói cô lại, cậu ta ngồi trước mặt Ashley yêu cầu chơi một trò chơi nhỏ. Nhìn thấy cậu ta cầm súng, Ashley chỉ đành đồng ý. Lượt đầu tiên, lúc thua, cậu bạn Garrett liên tục ở bên cạnh khiêu khích, hỏi cậu có dám cắt tóc của Ashley không. Những trò mèo này của hai cậu nhóc Ashley hoàn toàn không quan tâm. Lúc trò chơi đang rất hồi hộp, bạn trai của Ashley bỗng nhiên tìm đến. Nghe thấy tiếng bạn trai, cô cố tình tạo ra tiếng động để thu hút sự chú ý. Lúc thấy vậy lừa Ricky lên tầng, sau đó đi vào phòng, lấy một cây gậy bóng chảy đánh lén anh ta. Đối phương rất nhanh đã gục xuống sàn, đánh xong lúc còn hứng thú nhảy nhót, không hề quan tâm người đàn ông. Nhưng không biết anh ta đã từ từ đứng dậy, sau đó túm lấy cậu dí vào tường ma sát. Lúc nhặt chiếc bút trên sàn đâm vào mặt Ricky, anh ta giật chiếc bút ra rồi định dạy cho lúc một bài học. Lúc này Garrett cầm súng săn chĩa vào người anh ta, uy hiếp anh ta bỏ gậy bóng chảy xuống. Sau đó, lúc Ricky tỉnh lại cũng đã bị trói lên ghế. Ashley cầu xin lúc tha cho họ nhưng cậu ta còn muốn chơi trò kích thích hơn, cầm súng chĩa vào mắt Ricky. Anh ta sợ đến mức tè cả da quần. Một mùi khó chịu bốc lên. Lúc vô cùng tức giận, mang dây thừng buộc vào thùng sơn rồi thả từ trên tầng xuống. Thùng sơn lao qua bên cạnh người đàn ông, suýt nữa lấy mạng anh ta. Lúc tính toán độ cao, cậu ta quyết định làm một cái kết thật hoàn hảo. Sau đó người đàn ông đã bị nổ tung đầu. Garrett thấy vậy sợ hãi không dám thở mạnh. Ashley vùng vằng mãi mới thoát được ra, cầm súng định trả thù cho bạn trai. Lúc vẫn rất bình tĩnh thì ra cậu ta đã biết trong súng không có đạn. Lúc chỉ đành nhanh chóng chạy thoát thân nhưng bị mắc vào một cái bẫy đã chuẩn bị từ trước. Garrett đè cô xuống định thừa nước đục thả câu, nhưng sức cậu ta không bằng Ashley. Cô mau chóng trèo qua cửa, chạy đến nơi có người. Ai ngờ cô lại bị bắt về, sau đó bị trói và quấn đèn màu quanh người. Cậu ta đang định hành động thì bị Ashley đá cho một phát, thằng nhỏ suýt thì thụt vào trong luôn. Lúc vừa đau vừa tức lấy điện thoại của Ashley gửi tin nhắn cho bạn trai cũ của cô. Người đàn ông này còn đang nghĩ vận đào hoa lại đến rồi, lập tức lái xe đến gặp đối phương. Lúc anh ta vừa loạng choạng bước vào, lúc gọi anh ta lại nói mình cần đàm phán. Sau đó lấy một cuốn sổ ra bảo anh ta viết thư xin lỗi bạn gái cũ. Như vậy mới có cơ hội gặp được Ashley. Nhân lúc người đàn ông không chú ý, lúc cầm dây thừng siết cổ anh ta, buộc dây lên cây rồi khởi động xe kéo dây đi. Lát sau người đàn ông đã tắc thở. Garrett nhân lúc cậu bạn không có ở đây bắt đầu động tay động chân với Ashley.
còn tiện thể hôn một cái, nhưng lát sau đã bị Luke bắn bay. Luke rất tức giận chất vấn Gareth tại sao dám hôn người con gái của mình. Gareth nhìn cậu ta với vẻ mặt đáng thương, còn chưa kịp xin lỗi, đã ăn thêm một phát đạn về gặp tổ tiên. Sau đó Luke bước đến phía sau Ashley, rút ra một con dao cắt giấy, đâm vào cổ cô, cậu ta đã hoàn toàn bị biến chất. Nếu đã không phục thì sẽ phải chết. Sau khi giết sạch mọi người, cậu ta bắt đầu tự tạo hiện trường vụ án, bỏ hung khí vào tay hai người đàn ông, ngụy tạo thành hai người tranh giành cô mà dẫn đến tàn sát. Để những vật dụng trong nhà về vị trí ban đầu, xem hệ thống định vị trên điện thoại. Biết bố mẹ sắp về, cậu ta vội chạy vào phòng, đặt bút lên tay cầm cửa, sau đó men theo bên ngoài trèo qua cửa sổ vào phòng mình. Mặc dù xảy ra chút sự cố, nhưng cuối cùng cậu ta đã thuận lợi quay về phòng, nhắm mắt lại. Giả vờ như chưa từng ra khỏi cửa, bố mẹ quay về thấy cảnh tượng kinh hoàng này đã báo cảnh sát. Người mẹ vội vàng chạy lên xem con trai, lúc nằm trong lòng mẹ tỏ ra ngây thơ không biết chuyện gì. Sợ hãi không dám lên tiếng, nhưng mẹ cậu không hề để ý đến nụ cười đắc ý của cậu. Lúc này dưới nhà có tiếng người vẫn còn sống, Luke vô cùng sợ hãi kéo rèm cửa ra phát hiện là Ashley. Cô nhẹ nhàng giơ một ngón tay lên chào hỏi cậu, mày xong đời rồi con trai.